anh ra. Bên này chỗ này vẫn còn thấy đáy. Cho em nó ngồi ở trong này. Hàng ở đâu? Em là vô si của ông Cận. Ngồi nè, ngồi trước nè. Bắt đầu nó né được. Đây, con kia này ngồi không cái thì con sợ tên gì? Không có che, mấy em đang coi là không có che. Hai rưỡi ba ngàn. Vậy là nhét đầu thay hành dưới đi. Thì em đi vô tới em thấy nhất luôn, còn có 100 đây em thấy. Anh ơi, đứng lại em chào. Để pha đó em còn luôn vô em đứng em chào. Đây tắt cái sau lưng em, lấy nắm này nè. Lấy nắm xong rồi. Anh chào là tội nặng, bữa nay là đứng trên xe là tội nặng. Rồi em kêu Quay đường lại đá đều nè. Quần áo đã lại đây. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Quý ơi là Phú Quý đâu. Là vì bên anh Vinh hỏi ổng uống bia gì đó thì mình nói được rồi. Không, chị mới trả con trai rồi nha. Ơi Rồi lên tàu ơi. bữa nay chỗ này bữa nay cạn, hồi nãy ông nói đúng, bữa nay nước nó cạn. Không biết tại sao không chị, tại có con thuyền mới đi qua. Dễ thương quá ta. Dạ bữa sau tao đi cá à con bé nữa. Ráng luôn. Hay để chở mình. Vô chay giá ơi. Ơi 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 ơi. Rồi vô bạn cùng ngồi luôn đi, mày đi trực tiếp. Kêu mày rồi. Chậu rồi. Nó trong ngồi đây con nè. Đi chở anh chị. Đi sao sao mà. Anh như con mẹ dễ thương không? Con cá giống như con Nemo. Ủa mẹ chưa quay mà. Trời đất ơi, bây giờ mới quay nè. Chưa mà. Con cua bà Cố ơi. Cho em nó ngồi ở trong này. Đầu đập luôn á, thấy chưa? Như cô ăn còn yếu á. Cú mèo. Ngon cú mèo luôn hả? Rồi thấy mà đi ra chơi. Đây rồi hả? Ok, cái nào Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Mua quá ba hai kìa, đồ đẹp đẹp quay luôn. Đó. Chơi chưa? Cảnh hôm nay đi cũng đẹp anh. Cảnh thì anh chưa có đi tham quan. Anh Anh thôi. Ai ấy sao? Đó con tuyệt vời luôn. Anh